Bà, bên đây không có nhà nè. Bên đây có nhà nè. Bà làm lâu chưa? Nhận vườn, đẹp đấy. Dạ, để nhận vườn bà. Dư họ bán mấy tiền cân bà hay? Ba bán 20. 20 hay? Cho họ bán 20. Cái con cánh với ba cái nhà. Dạ. Rồi bà đi đi cháu cánh nhá. Chị ơi, chị lấy nhàn đấy. Dạ, 20.000, 20.000. Bà tôi chấm hả? Dạ. Chấm 20.000 hả? Dạ, chị 20.000. Không bảo à? Đây.
Chị thử có. Nhà đây nhà cô bố tôi đấy. Đấy chứ, nhà mít đó, mít hình như 30 quả đi. Còn nhỏ đi nữa đấy, dại ngon lắm. Món đó hơi 15 thôi. Này ăn quả nhan. này cũng nhan này. Chị ơi, quả nhan này gì? Chị ơi, chị mua nhàn đấy. Nhàn 20 ạ. Đấy, chị thử á. Ngon lắm. Dạ mới 7 nhưng được chị ạ. Dạ em ơn chị. Dạ. Dạ em đâu chị ạ? Em với nhàn 7 tiền đó. Dạ nhàn 20 chị ạ. À, lấy chị 2 chum luôn. À, một chung nữa chị chung đi em để lại. À, lấy Dạ. chị 1 chum. Để chị lấy một chung nữa nhá. Em có tiền chung đấy. Em cảm ơn chị. Đấy chị. Em gửi chị. Em cảm ơn chị nhá. Dạ. Ủa, bạn này chơi gót. Dạ, bạn hết rồi ba. Đây, cháu gửi tiền cho ba. Đây, con gửi tiền cho ba đây. Đây ạ. Rồi. Bữa 6 ta đi bán tiệm 2. Bánh nhà nè. Ba bi của ba đây. Cảm ơn ba nhá. Bữa 6 ta đi bán tiệm ba nhá. Dưa em mới cuộc với. Em mới cuộc với. Cuộc ní làm bằng thép gì đây gì? Ô tô à rửa. Ok. Dạ. À rửa cho em cái ní. Dạ. Mấy tiền là gì? Em cảm ơn gì? 140 đúng không? Dạ đấy. Đây gì? Anh gửi gì nhá. Gì Phương? Dạ. Em mua giống nó muống. Bạn đang là gì? Dạ. 7.000 một đường. 7.000 đường à? Có thể bán em 20. Dạ. Đây, tên đấy gì? Cùng về em với nha. Chị Hải ơi, cho em mua cái bánh nữa. Bây giờ đi bánh ngan. Bạn đi bán đi ngay chứ. Bạn đi bán cho con cân đó. Cân được không? Bà được khách rất nhiều được quay thì rốn thấy đến con được về có thế là hai quay bao bông quá đó. Bắt cái số thì người
3, 2, 1 bắt đầu.